Good morning, everyone. Today is a very rainy day, and yet many people came. I'm very pleased that you came. Ngày hôm nay trời mưa, mà nhiều người đã chịu khó, rất nhiều người chịu khó đi tới chùa. Thì rất là cảm ơn quý vị. I tell you about the rainy day joke a little bit later. Lát thầy kể, nếu thầy quên, thầy kể cái chuyện mà cho chuyện hơi hài về cái ngày trời mưa hả? Okay. About a dozen years ago, a decade ago, I was meditating at my brother's place. Cách đây 10 năm trước, hơn 10 năm trước, thầy đang ngồi thiền ở nhà của người em của thầy. Back then, I had no temple. Từ trước á, thầy không có chỗ, không có chùa ở này. It's because I was rejected from my master's temple. Tại vì thầy bỏ cái chùa của sư phụ thầy đi, so I can't come back there. I left them on my own. So I couldn't come back. After I left, they even published a note saying I'm a bad person, don't support this guy. Rồi sau khi thầy bỏ đi rồi, họ không biết tại sao có nhiều người sa di bỏ đi, thầy cũng phải là người duy nhất mà bỏ đi. Họ nổi giận, sao họ thông báo cho tất cả đệ tử của họ là thầy là người xấu, không nên ủng hộ ông này. So I had no place to go. Our temple is a kind of temple where we eat one meal a day. Cái pháp chúng tôi tu là ngày ăn một bữa. And we get up at 4 giờ sáng để dậy làm công phu kia. And we usually don't go to bed until 9:30, 11 o'clock. Thường tối là tới 9 giờ rưỡi tới 11 giờ tối mới đi ngủ. So we have a very long day. And it sounds innocent, but actually, when you eat one meal a day, it's very hard to find a temple where you can stay. Thường cái khổ cái pháp này văn hóa mà khi đi ăn một ngày một bữa là khó mà kiếm chùa ở. Because most temples they eat 3 meals a day at least. Chùa nào thường đã ăn 3 bữa, ngày 3 bữa. So as an anecdote, after I left my master's temple and I went to Taiwan, there's a big master there. I stayed there, and they eat 3 meals a day. And sau khi thầy rời cái hệ thống vàng Phật Thành để qua bên Đài Loan ở cái chùa kia đó, họ ăn ngày 3 bữa. And they're very nice. And I made excuses get out so that I would get up late so that I skip breakfast. Rồi đó qua Đài Loan khổ lắm, thầy dạy đò là sáng dậy trễ để khỏi ăn sáng. Lunch is easy because I had to go to Chinese classes. Ăn trưa thì dễ, thầy về né bữa ăn trưa, thầy ra đi học tiếng Hoa. And evening I would come back late. Tối thì về trễ, thì không tránh cái bữa ăn tối nữa. So I was able to keep one meal a day routine. The difficulty is on weekends. Buổi sáng cuối tuần là hơi phiền một tí. So every now and then we go out and eat breakfast and and have lunch with them. But one day I went out with the master. Ngày kia thường chủ nhật cuối tuần thầy lâu thỉnh thoảng ra ăn sáng họ một bữa, ăn cho nó vui. Để bữa kia đi công tác với ông hòa thượng. And it was a long way away, quite a ways from the temple. So comes dinner time. Mà lái xe đi xa lắm, thành tối đi hộ tống ông, tùy tùng ông. Tối tới thời giờ ăn tối rồi. So we stopped by a store. In Taiwan, there's lots of roadside stores, so you find very good food. Đài Loan sung sướng cái vị, rất nhiều chỗ tôi bán mấy cái bán mở hàng bên đường, lề đường, ăn ăn ngon lắm. And so the master brought some food. And so the master is here there
his driver is a lay person, his wife's next to me, I sat in the back, so the four of us stopped by, and then there's a monk, his disciple, so the five of us in the car, so they stopped to buy some food, and so the lay person of course bought the food, nhưng tôi ngừng lại mua đồ ăn, thì cái người cặp vợ chồng cư sĩ đó họ mua đồ ăn đương nhiên rồi, họ mua hết tất cả mọi người, so they offer food to me and I don't know what to do. Họ đưa đồ ăn về thì kẹp, có thể không biết làm cái gì hết. And the monk, his disciple knew that I couldn't keep all the secrets. He knew I was only eating one meal a day. Để từ ông biết thầy là ăn một ngày một bữa thôi. So when the woman offered me the food, he was no, it's one meal a day. Rồi khi cái bà vợ mà đưa đồ ăn cho thầy ăn á, thì cái ông đệ tử ngồi giữa, ông chặn lại, ông không có đâu, ông ăn ngày có một bữa. And my face turned white. Thầy sợ quá. You know, when you're poor, you have no place to go. And if you embarrass the monks, they will kick you out. Cái vì biết không, khổ lắm. Tu mà không có chỗ nương tựa đó, là mình không dám đụng chạm mấy thầy, đụng họ đuổi mình ra. Okay? So I was afraid that I would embarrass the head monk. Thầy rất sợ là họ thường mất mặt mình. You know, it's like a manly thing, you know, like we men, monks eat one meal a day. So you eat more than one, it's like you're too weak or whatever. Vì cái đàn ông á, nhất là người mấy tăng á, mà quý vị ăn ngày một bữa mà người khác ăn nhiều hơn mình, nghĩ là mình thua người ta. Mình ăn nhiều hơn người ta là mình thua người ta, ăn nhiều bữa là nhiều thương người ta. Thành thầy sợ chứ, sợ thầy né chạy hoài. And so I turned white and said, oh my God, what am I going to do? Lần đầu tiên trong cuộc đời không biết làm sao bây giờ. So what did I do? I grabbed a bowl and ate it. And it tasted so good. Thầy lập tức chụp cái bánh bao, thầy ăn lập tức, cắn lập tức. Thầy nó ngon vậy sao? So anyway, so it used to be the case where I was, sitting by myself in my brother's house meditating. Hồi xưa cách đây 12 năm ngồi thiền không. Cái phòng đứa em chị nó cho đó. So I had to go back and couldn't find a place to stay. So my brother offered him a room in his house. Thì ông em của thầy thấy thầy không có chỗ ở, mới cho thầy cái phòng để mình ngồi tu thôi. So it was lucky. Thì may mắn lắm. So after a few years of meditating, sitting there and very happy, ngồi thiền nó 4 năm trời, sung sướng như vậy. Every day I meditated, mỗi ngày thiền ngày. And one day I was meditating and I felt so good. Rồi nên ngồi thiền sướng dễ sợ. I'm telling you, you meditate properly, the bliss, the joy is just incomparable. Thầy khoe cái việc gì đó, thiền mà đúng, nó sướng dễ sợ. Okay? Nothing compares to the joy of doing chant. Không có cái gì mà sung sướng bằng cái thiền. I'm telling you. Okay? And I was very, very happy, sung sướng dễ sợ. First time in my life I was happy every single day. Lần đầu tiên trong cuộc đời mà cái tuần đó là sướng, ngày nào cũng sung sướng. Okay? Yeah. And something happened. Ngồi sung sướng ngồi như có chuyện xảy ra. I heard my master's voice, nghe Ngài Tịnh Hóa, cái dòng Ngài Tịnh Hóa. You should teach. You start teaching. Đi dạy tụi nó đi. So my first reaction, no way. Phản ứng đầu tiên của thầy nói không thể nào được, sức còn lâu á. And that's how I always react to my master. Cái mỗi lần mà sư phụ thầy dạy vậy, bây giờ cũng vậy, thầy cãi cái đã. Every time my master taught me anything at all, I would say no way. I would reject it. I would fight it. And guess what? This is what my disciples do to me nowadays too. It's called cause and effect. Thầy trước thầy thói, thầy trước giờ bây giờ cũng vậy. Ông thầy mà dạy gì là cãi cái đã. Bây giờ học trò thầy đứa nào nó cũng vậy á. Hỏi dạy nó cái, nó cãi cái đã. Tại sao vậy thầy? Why is it master? Why?
Why you make me do this? Why do I have to cross my legs? Tại sao con phải xếp bằng? And so I fought him. I said for a week. I said, no way, I ain't doing this. What? I don't owe anyone anything except my brother. Nói tới tu hành hơn 10 năm mà chỉ còn không có nợ ai, chỉ nợ thằng trai mà, tội gì mà phải dạy người ta gì cho mẹ. Why should I bother? I'm so happy by myself. I have a room here to rest my life. Có cái phòng, mình ở cái phòng chỗ này cả đời còn lại mà ở cái phòng thôi, đâu có ai làm phiền mình đâu. I only had to cook for him. That's it. Thì mỗi ngày chỉ cần nấu ăn một bữa xong mình làm gì làm kệ, nó vẫn biết. And so after a week I said, well, if he asked me to do something, there must be a reason for it. Thì sau một tuần thầy mới cái giằng co hoài, thầy mới nghĩ là ông bắt mình làm như vậy chắc là có cái gì nghĩ gì đó. Ông không bao giờ bắt mình làm. Trước giờ ông chưa bắt mình làm chuyện mình cũng muốn làm không. The way my master trained me is that he forces me to do things that I really hate doing. Ngài Thiện Hóa mà dạy thầy, bắt thầy làm những chuyện mà thầy ghét làm, dễ sợ, chưa muốn bắt. Every single thing I hated doing, he made me do. When I first came to his temple, I always hated kids. Khi thầy tới chùa, thầy ghét học rồi, em ghét con nít dễ sợ. I was married, I said I would never have a kid. And lúc mà thầy có gia đình nữa, không bao giờ tôi có đẻ con hết. Okay, never. And then I came to his temple. Guess what I did? Lúc mà thầy tới chùa Ngài Thiện Hóa thì chuyện gì xảy ra đầu tiên? They have a boys school. Họ có một cái chùa, có một cái trường học, trường Nam đó, thì big trouble. Cái trường trung học đó nó bị lủng củng quá. Okay, they had management problem, they had funding problem, they had all kinds of problems. Họ đủ vấn đề hết. Okay, the worst is that they could not run the school. Tệ nhất là họ không biết điều khiển cái chùa. So when I came in and they made me teach. I had to volunteer there. They chui qua đó để mà làm công quả. And I had to teach the worst kind of boys I would have to teach. Dạy đứa nào? Dạy mấy đứa 9-10 tuổi. They don't listen. The 9 or 8 or 9 years old, 9, 10 years old, they don't listen to you. And I had to teach them. Mấy đứa nè, how are you, a young man? So 9 years old, 8, 9 years old, they don't listen to you. I had to teach them. Okay? And after the first quarter, I had 3 boys, and somehow this word spread around that I was such a good teacher. They forced me to teach a full school of 8th and 9th graders, something like that. Okay. Rồi sau thầy dạy một 3 tháng xong, tụi nó đồn sao nó nói thầy dạy giỏi. Thành ra họ cái trường bắt thầy dạy một cái lớp mà lớp như lớp 7, lớp 8 như thầy không nhớ nữa, nó đông dễ sợ. So I became even more famous. The word spread around, go take his class from him. This is very, very good. Sau tụi nó đồn nhau, cái lớp thầy khi nào nó cũng đông hết. So anyway, so I finally, after 10 years, I understood that he forced me to do things that I didn't like. So I might as well do it. Cuối cùng thầy mới hiểu đâu, chứ bắt mình làm cái gì mình không muốn làm là bắt mình làm. So I started by teaching meditation because that's what I had in terms of resources. Muốn dạy nữa đâu ai biết mình đâu, thì chỉ dạy thiền trong cái phòng khách thôi. So I was teaching meditation in my brother's living room with his permission. Because he wouldn't get up until 11 on Saturday morning. Thường 11 giờ sáng ông mới dậy. Thầy từ 9 giờ tới 11 giờ sáng nó rảnh, phòng khách nó rảnh. Alright. So that's how I started by teaching meditation. Thầy bắt đầu dạy bằng cách là dạy thiền. And it was interesting. Dạy nó có nhiều cái phức tạp lắm. And after 12 years of teaching, sau dạy 12 năm trời dạy,
I admit to you now, I enjoy teaching. Bây giờ sau 12 năm dạy thiền, thầy mới cảm thấy thích dạy. Thích dạy. I begin to enjoy teaching. Took me 12 years. I'm a slow learner. Thầy dốt dễ sợ. 12 năm mới hiểu được bài học. It's amazing. Now, what do I enjoy about it? Thích chỗ nào? I enjoy the fact that our students progress so quickly. Thì rất thích ở chỗ học trò thấy tiến bộ rất là lẹ. I see the change in people's health. Thấy cái sự sức khỏe của mọi người tiến bộ rất là, nó đổi rất là lẹ. That nun right there sitting in front, cái sư cô mà ngồi trước đó, 81 years old, she's getting healthier and healthier and stronger. Cái sư cô đó càng ngày càng khỏe mà càng trẻ. I see people getting younger, thấy người ta trẻ ra, you know, okay, and stronger and more lively. Người nét nó trẻ ra, khỏe ra mà sung sức hơn lúc trước nhiều. I see it. Okay, it's rewarding to see that. Thấy rất là sung sướng vì. Okay, and also it's also fun because Chan is fascinating because it opens your mind. Cái thiền nó hay chỗ đó, nó mở, nó nới rộng cái tâm của quý vị. That's a sign of that you are making progress. Làm sao quý vị biết là mình đang tiến bộ? Number one, you can sit still. Thứ nhất, quý vị có thể ngồi yên. Okay? Eventually, you'll be able to sit more still. Càng ngày ngồi nó càng yên. That's a sign of meditation progress. You're able to sit still longer and longer. Okay. And another thing is that you become more tolerant. Nhì là quý vị cảm thấy bao dung hơn. Buddhists call it kinder and more compassionate. Cái danh từ Phật giáo mình là từ bi hơn. Cái tâm mình nó từ bi. That's what Chan does. Cái thiền nó có ý nghĩa như vậy. Okay. And so anyway, there are lots of things I learned. But why do people get healthier and younger? Tại sao người ta khỏe, người ta lành mạnh khỏe trung hơn? Why is that? Does anyone know? Ai biết tại sao? Is it imaginary? Cái đó tưởng tượng là không tưởng tượng. You think? Is it imaginary? Is it people's imagination? Is it for real? Thì cái là gì mình chỉ tưởng tượng thôi như thế. Do we have any concrete evidence? We don't. Okay? It's all imaginary. Không có gì mà thực tế hết, không có gì mà có thể bằng chứng minh cho quý vị. It's a concept called chi. Cái quan niệm quan hệ cái khí. Chi. Khí. Chi is the word that means life force. Khí có nghĩa là cái khí lực. Khí lực là cái sinh lực của quý vị. Your life force. Cái đó là khí lực của quý vị. Children have their own life force. Each and every one of you have your own life force. Mỗi cái cơ thể chúng ta có một cái khí lực. Mỗi người có khí lực. Okay. And meditation, time meditation replenishes that chi quicker. Thành quý vị thiền đó thì nó khiến cái khí lực quý vị nó đầy lẹ hơn. And we also increase as you progress. Và và nó còn có thể tăng trưởng cái khí lực quý vị nếu như quý vị tiến bộ. If you don't make progress, your chi will not increase. Is it clear? Nếu quý vị không tiến bộ thì khí lực quý vị nó không thể nào tăng được hết. You can only charge up to your battery level, that's it. Thì quý vị có thể nạp nó lại tới mức
hết sức của quý vị thôi. Là nó tới chừng đó là hết rồi. That's it. Is it clear? We agree on that. So in order for you to increase your chi, you need to increase the capacity of your battery. Nếu quý vị muốn tăng cái khí lực quý vị thì quý vị phải tăng cái khả năng của cái bình điện của quý vị. Mình có thể nạp nhiều hơn. Alright? And to increase the capacity of the battery, okay, you can invest in Tesla technology. Mà cái muốn tăng cái bình điện quý vị, hoặc là mua cái theo cái kỹ thuật bên Tesla, bên điện của Tesla đang làm bây giờ. For you progress, hoặc quý vị tiến bộ. It's that simple. Okay? Because in meditation progress can be measured by increase in samadhi power. Bên thiền tông chúng ta đó, cái sự tiến bộ quý vị nó được có thể tăng trưởng theo cái sức của định lực của quý vị. So the higher your samadhi power, your concentration power, thành ra định lực quý vị càng cao, sức chú tâm quý vị càng cao, thì cái bình điện quý vị nó càng nạp nhiều hơn. The higher your concentration power, the more capacity your battery has. Okay, so that's why in chant, we will always traditionally chant, we teach chant, and we encourage you to work hard and shoot for making progress. Don't get stuck. Thì chúng tôi về thiền, chúng tôi chủ trương là phải cái gì phải cố gắng chịu khó đi, mà tiến bộ đi. Chịu khó sẽ được tiến bộ. Okay, and when you progress, you'll be healthier and you'll be happier. Và khi mỗi lần quý vị tiến bộ, quý vị sẽ khỏe mạnh hơn và quý vị sẽ cuộc sống nó vui vẻ, sung sướng hơn nhiều. Okay? I repeat, over the years, I still more obvious now every day because I'm training my students to recognize it. Nhất học trò thì đánh giá học trò thì họ nhận nó được cái sự biến đổi. People who meditate, they are healthy. Những người mà tu thiền họ đều khỏe mạnh. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? So how do you progress? It's a tiến bộ đây. Let me tell you a secret. Cho cái gì một cái bí mật. You go to a regular meditation class, the typical meditation class. Quý vị tới cái lớp thiền mà bình thường. What is the same common denominator of most meditation classes? Những cái lớp như vậy thiền cái vị ngoài kia đó, họ giống nhau chỗ nào? What's the similarity? Anyone knows? Fabian? Tom, do you know? Tom is involved in his thoughts. Yes? Tommy, see, he's in Samadhi already. Perfect. Yes? Giống nhau chỗ nào? Yes, sir. Very good. They emphasize on relaxation and feeling good, right? Họ dạy cái gì là muốn được thoải mái thư thế và an lạc và cái thoải mái, họ chú trọng cái thoải mái, đúng không? Yes or no? They emphasize on comfort. They emphasize on the pleasant experience, pleasant sits, ngồi phải sung sướng thoải mái. Phải không bác? Bác đi thiền mới như vậy thôi, không đi thiền làm cái gì? Right? So if you do that, it's a status quo. Quý vị như vậy đó, là quý vị chỉ là cái bình thường của mình thôi. And that's I'm revealing to you the secret. That is, progress comes at a price.
Thì thầy cho quý vị biết muốn tiến bộ nó phải có trả một cái giá. It's not free. The price of doing things that you do not like. Cái trả giá đó là cái việc phải làm những cái mình không muốn làm. Not by a haphazard thing, it's not by chance you're making progress. It's a way to make progress. And the systematic way is that you have to be willing to do something that you do not like. Thành ra quý vị muốn tiến bộ đều đặn đó, thì quý vị có thể từ điều khiển, từ quyết định mình tiến bộ lúc nào. Quý vị mà tại vì cái tiến bộ nó cần quý vị phải nhất định làm cái chuyện mình không chịu làm, không muốn làm. So the more often, the more willing you are to do something that you do not like, the more likely you make progress. Thành nên cái vì càng chịu khó nhiều nhiều hơn thì càng tiến bộ lại. Cái quyết định của quý vị, your decision. See that? Agree, disagree. Đồng ý là không đồng ý? So that's why in Chan Training Secret we ask you to cross your legs and endure the discomfort and the pain. Bởi vậy chúng tôi cái bí mật của thiền tông của chúng ta đó là mình, các thầy, các tổ sư bắt quý vị ngồi xếp bằng và nhận cái đau và nhận cái khó chịu. Because that's how you progress. Bởi vậy quý vị tiến bộ. And you see that? As long as you are prepared and willing to sit and endure more the discomfort, and quý vị ngồi thì chỉ có nhận cái đau đó hơn một tí nữa thì quý vị đang tiến bộ. I'm telling you, this is a secret. Endure more and more of the discomfort when you sit. You are making progress. You're controlling, you're progressing at your own pace. Quý vị đang tiến bộ theo cái vận tốc của mình. Mình chỉ nhận nó thêm một tí, thêm. Otherwise, if you don't do that, you can sit in a comfortable fashion. Ngược lại, cái vị ngồi sung sướng thoải mái. It will take you probably 10 years to get to the next level versus months. Sự so sánh là sao? Nếu cái vị mà ngồi thoải mái sung sướng đó, thì có thể 10 năm đó, thì quý vị tiến bộ được. Thì ngược lại bên kia, cái phương pháp của chúng ta tu khoảng chừng 1 tháng, vài tháng có thể tiến bộ được. Because you are willing to endure and do things that you do not like. Nhớ không? Mình nhẫn chịu làm cái gì mình không chịu, không muốn làm thì dễ tiến bộ hơn. Questions or comments? Ai có kiến thắc mắc gì không? Yes. He does what? Austerities. Now, okay, Jim, full lotus is not austerity. Full lotus is called self-torture. Austerities, like self-flagellation. I have to try that. Câu hỏi là cái ngồi đau chân với là ngồi chà như từ quất roi như bên Thiên Chúa giáo ta làm như vậy thì khác nhau. I haven't tried self-flagellation yet, so I can't answer that. Tôi chưa thử đâu.
lineage, we usually don't talk about things unless we know about it. Trong cái dòng chúng ta đó, thường phải biết mới nói, chứ đừng nói tầm bậy. Okay, we don't know, so we don't know. Đừng có bịa chuyện. So what's the difference in enduring pain? Various forms of enduring the pains, right? That's a general question. Câu hỏi là khái nói là nếu mà muốn nhận cái đau thì những phương pháp nhận đau nó khác nhau chỗ nào? If you whip yourself, nếu cái bị đánh nhau, okay, or you take a knife and stick in your hand, hoặc lấy cái dao mà đâm vào cái tay, okay, some of them do that, or a nail to, poke it in your flesh, okay, it hurts, nó đau, okay, but it's not for a ordinary person. Làm như vậy đó, người thường ta làm không được. We don't recommend it because it has some lasting things like scars. Okay, it's not advisable. Anyone, someone helps me out. I don't know how to answer this question. Frankly, Jim asked a question that I haven't thought of before. Hỏi câu hỏi thầy không biết làm sao trả lời. Cái gì giúp được không? Please help us out. Some of you who are inclined to pain or averse to pain, express your opinion, please. Những người mà thích đau hoặc là ghét đau, phát biểu tư tưởng cho đại chúng nghe. Yes. Right. Mm-hmm. Right. Right. The two are very good, excellent. See, you begin to understand chart. Very good. Cô Nancy có bắt đầu hiểu cái thiền. You begin to understand. That's very unpleased. Rất là sung sướng khi nghe được như vậy. Okay. When you hurt yourself, khi mà quý vị mà làm mình chảy máu, làm mình đau đớn, okay, there's an advantage, nó có một cái lợi, okay, but it doesn't help your meditation. Nó không có lợi cho cái thiền quý vị, okay. When you cross your legs, quý vị ngồi khi quý vị xếp bằng đó, when you cross your legs, it's designed to stop the blood flow. Khi quý vị xếp bằng như vậy, cố ý dùng ý đó là không cho máu nó chảy, không cho máu lưu thông. The purpose of crossing your legs, instead of stretching your legs, be comfortable, thay vì ngồi mà thoải mái, mình cong chân lại đó. Okay, it obstructs your blood flow. Máu mình chảy không được nữa. It's by design. Okay, that's why when you see meditation classes that say, it says it's okay to sit in a chair and so on, then they don't understand the purpose of meditation yet. Những cái lớp người ta dạy cái việc ngồi thiền, ngồi xích, ngồi ghế được này nọ, okay, thì họ vẫn chưa hiểu cái cách phương pháp luyện thiền. Okay. The real reason behind the crossing your legs is that it stops the blood from flowing. Okay. So if you cross both legs, it's much more severe than one leg or no legs at all. Okay. Và nếu cái việc ngồi mà kiết già đó thì cái máu nó kẹt nhiều, nó khó chạy hơn là ngồi bán già hoặc là ngồi duỗi chân. Okay. So even if you sit in a comfortable position, you're still obstructing the blood flow. Cái việc ngồi mà chỉ cong chân thôi đó, máu nó chạy nó khó khăn rồi. Where you cross your legs more, then the blood has even a harder time to flow. Máu cái càng co chân càng nhiều đó thì máu nó càng kẹt như vậy. And by design, because of that, you activate your self-defense system. Khi mà làm như vậy đấy, cái hệ thống
phòng kháng cái gì nó tự động nó hoạt động. It pushes through, tự động nó đẩy máu lên. Okay. Thế là cái bí mật mà tổ sư tôi thấy được. This is why enlightened people they see this, understand this. They see it naturally. Okay, your mind says, you see that? Đó, lúc mà đau tự định cái óc cái gì nó, đau quá. You say, it hurts. That's what you're doing. You're pushing the blood through. It hurts. That's what you're doing. Just like, similarly to, giống như, you went to the gym and you push. Remember that? Những quý vị vào tới cái gym mà quý vị đẩy lên đó. Remember? The last 2 or 3 push-up, last 2 or 3 lifts. That's why it really hurts. Remember that? Quý vị nhớ lúc mà vào hệ gym mà quý vị mà đẩy, lúc mà đẩy cử tạ đó, cái 1-2 cái cử tạ cuối cùng cái mà đau đớn nhất, right? It hurts the most is the last 2 or 3, right? And the more you hurt, the bigger your muscle, yes? Và mà nếu là càng đau càng nào thì cái bắp thịt càng to thì đúng không? Same thing, same concept. You sit there and you endure the pain because the blood is not flowing. You're actually doing the same thing, similar thing as lifting weight. You're pushing through. Can you see that? So your chi becomes stronger because of that. Thì cái khí lực quý vị nó mạnh hơn vì như vậy. Because you must. Vì phải làm như vậy. Your body self-defense system to heal itself. Cơ thể quý vị tự động nó thúc để nó chữa cái bệnh đó. And guess what? Guess what? Because the chi is flowing, pushing through, that's at the knee strongly here. Chẳng như khi cái nó đẩy mạnh qua cái đầu gối. Guess what? It flows strongly throughout your body as well. Thì nó đẩy mạnh khắp tất cả cái thân quý vị. That's how you heal yourself. Bởi vì vậy mà sẽ tự chữa bệnh ở đây. Nghe không? You heal yourself. Case in point, ví dụ. Okay. This nun here had a pinch, has a sciatic nerve pinch at the small back. Chị cô này đó, 81 tuổi đó, bị cái thần kinh nó dưới cái xương sườn với cái lưng đó, cái lưng sau lưng đó, nó bị đau dễ sợ. Okay. Sciatic nerve, very commonplace. Rất nhiều người bị cái này lắm. Khoa nói đó. He said, I feel much better. I said, oh, slow down. Don't steal my thunder. Sciatic nerve, you know what I'm talking about, right? You heard about this. Cái này chuyện rất là thông thường. What do people do? They get worse, right? They deteriorate. Họ mỗi ngày bị như vậy, từ từ nó càng nặng thêm. Because it's right there, you can't move. Không nhúc nhích được. Every time you have to move, right? You have to go to the bathroom, you have to go eat. Cái vì mỗi ngày đã nhức rồi, mỗi ngày phải đi nhúc nhích, đi nấu ăn rồi đi. She's showing up. This lady something. She's showing off. Look at that. Look how happy she is. It gets worse and worse. And that's to the point where you need to operate. Từ từ mình phải mổ và nó hàn lại cái mấy cột cái vertebrae cái gì. Okay, cái cột sống cái gì nó hàn lại. Xong từ từ nó bắt đầu nó đẩy lên phần trên, nó hàn cái phần trên cuối cùng cái lưng cái gì nó hàn luôn cái lưng. Okay. So what happened is they will operate and they would fuse your vertebrae together. Okay. And then they said it's going to happen again and we have to keep infusing your back. Và bác sĩ từ từ nó sẽ chuyển lên cái phần trên, lưng trên cao và cái vị phải hàng tiếp. That's how it's addressed. That's how they treat it right now. Hiện bây giờ làm như vậy đó. Okay.
One of the monks had the problem. I knew had the problem 17 years ago. Thì có một cái ông thầy trẻ đó, thầy Hằng Sơn. His name is Hằng Shan. 11, 13, 17 years ago, I was at the same temple. He was at Long Beach Monastery. He had the same problem. Cũng bị cái bệnh đó luôn. And he was in pain day and night. And then he had to wait for surgery. Chữa không được, vì phải đợi mổ thôi. And back then I was a novice. Thời cách đây mình 20 năm trước, 19, 18 năm trước, thầy còn sa di. Ông đó là tỳ kheo. I came to him. Tới phòng ông bà nhỏ. I said, would you like to heal yourself? Thầy nói, thầy có muốn chữa mình không? Muốn hết bệnh không? Because he tried everything else. Thử hết tất cả mọi người, không làm gì được hết. I said, we have a self-healing dharma. Why don't you use it? Chúng ta có tu cái pháp mà tự chữa bệnh được. Tại sao thầy không xài? Said, yeah, do this. Thầy nói, làm cái này. And promise not to tell anyone I told you. Và hứa đừng có nói ai biết được tôi chỉ cho thầy. So he sat there every day, had nothing else to do. Cả ngày không làm, có chuyện làm ngồi đó tụng cả ngày luôn. And he healed himself. Never had to go for surgery. Tùng cái chú đó không mà người lành bệnh và không cần đi mổ. Okay, that's one way. Đó là một cách. Alright, so that's not why I brought up her case. Không phải là thầy nói, không phải để mà lý do là thầy nói kể chuyện sư cô là tại như vậy. Because of this. She was about to go to take a cortisone shot. Đáng sư cô đi tới bác sĩ để chích thuốc. Okay, I didn't say anything. Thầy không nói gì hết đó. And then all of a sudden she decided, no, I'm going to take a pain shot. Thầy hơi cuối cùng sư cô tự quyết định là không đi. Then I taught her. Đó thầy mới nhận, thầy mới dạy. Okay. So the point here, if you're willing to endure the pain, that's when you have a chance to heal yourself. That's how she got here today. Ngày hôm nay sư cô được như vậy tại vì sư cô quyết định cái ngày đó quyết định là không, tôi nhận cái đau, tôi không có đi chích đâu. Thì như vậy thầy mới dạy để mình tiến bộ. You have to be prepared to endure the discomfort, endure the pain before you are taught the way to heal yourself, to deal with it. Okay? So that's the secret. Going back to the concept. The crossing a leg is one way, very, very ingenious way to kick your chi into a higher gear quickly. Thành cái ngồi xếp bằng như vậy là một cái phương pháp, cái bí mật của đại thừa chúng ta, thiền tông đại thừa chúng ta, để nó thốc cái khí quý vị, nó lè, nó mạnh, lè hơn nhiều. Thành các bác đừng có sợ đau, mình nhận cái đau nghe chưa, người sẽ khỏe thôi. Thì nói nhìn sư cô ấy, các cụ người sau nhìn sư cô này, cách đây có một tuần phải không cô, 2 tuần trước có 2 tuần, có 2 tuần nội, 2 tuần trước đó, là người cứng ngắc à, ngồi không nổi, mà chửi nó không than một tiếng, chỉ mặt bí xị, không nói không than một tiếng, muốn cầu nhau ấy, ngồi cái bí xị, ngồi như là người sắp chết tới nơi. She is sitting there not complaining or ever complaining about pain. She sat there, have no energy to complain, just endure the pain. And if that kind of mindset, you can make progress, you can heal yourself. Với cái tâm, cái ý như vậy là muốn sẵn sàng nhận cái đau đó, cái gì tiến bộ rất là. And think about it. Even if she has to go surgery, you think she can recover in 2 weeks like this after surgery? Julie? No? Cái vị nghĩ chứ coi, nội trong 2 tuần sư cô đã tới cái trình độ như vậy. Cái vị đi bộ sau nội 2 tuần mà có thể lành lẹ được như vậy.
Okay, any questions? Yes, sir. When you're meditating, the chi is wholesome chi. It has both positive and negative. Tức thiền đó, quý vị thiền tạo ra cái nguyên khí. At least the Dharma, the method we're teaching you is wholesome Dharma. Cái phương pháp chúng tôi dạy quý vị đó, nó tạo cái nguyên khí. Whereas you go to the other places, they may have, they may not be as pure as the method we teach you. Nên những cái chỗ, mấy cái tông phái khác, cái khí mà cái vị tạo ra là qua phương pháp họ, nó chưa chắc nó nguyên khí như bên phía cái đại thừa. Okay. For example, ví dụ the Theravadins, the chi from Theravada practice is not as wholesome as ours, not as well balanced as ours. Chẳng cái khí mà quý vị tu qua cái phương pháp của nguyên thủy đó, không có nguyên khí, nó không cái quality không bằng cái thiên nguyên khí. I know that. Okay. Does that answer your question? All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Where does it circulate? Khí nó chạy là thấy chạy chỗ nào? Where does your chi circulate? Where do you feel it circulate? Where? You ask question, you have to be very detailed. Đúng câu hỏi là hỏi cho rõ ràng, cho cặn kẽ, chứ đừng có nói mà lơ mờ. You ask a vague question. Don't trust the answer. Yeah. Yes. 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 Okay. That's not uncommon. There's nothing yet. You should be able to see more than that, a lot more. Okay? But at much higher levels than yours, you will see, actually begin to see how the chi circulates. Là ông này ông nói cái khí ngồi ông thì ông thấy được cái khí nó chạy này nọ, thì nói cái đó là vẫn chưa thấy rõ đâu. Cái trình độ cao hơn thấy rõ hơn nhiều, thấy rõ khí nó chạy ra sao nữa luôn. All right? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. The point here is don't try to look for it. Cái quan trọng nhất cái đừng có đòi thấy. Thì mới thấy được. Then naturally you see what you're supposed to see. Don't look for it. Don't be greedy. Đừng có tham. Don't sit there and say, boy, I'd like to see how it runs. Then you never see it. Đừng có ngồi đó mà nói là tôi muốn thấy nó, là cái gì không thấy được đâu. Cứ để nó tự nhiên. Let it happen naturally. Yeah. Yeah. Just let go. Even if you see, you see. You don't see, you don't see. It doesn't matter. Thấy cũng vậy. Không thấy cũng vậy. Đừng có tham. Để nó tự nhiên. Okay? Let it happen naturally. If you're supposed to see, you see it. You're not supposed to see, don't bother. Why bother? It's no big deal. Even if you see, what you're going to do about it? You tell people, so you got to be crazy. Cái gì thấy, cái gì khoe, tới nói chắc cái ông này khoe khoang khoác lác, xạo câu chuyện như ai có chuyện như vậy đâu. Anh ấy im lặng, không nói. All right. Anything else? Yes. A question is, when you start meditating, what are you supposed to do with your mind? Thường mấy cái câu hỏi là mới bắt đầu ngồi thiền đó, thì cái óc mình phải làm gì? It's okay when you first start meditating, bắt đầu ngồi thiền đó, it's not uncommon, rất thông thường. You say, I hate this. Nói chán quá, nhàm quá, rất là thông thường. Okay, what am I doing? What am I doing? Right, Julie? Why am I doing this to myself? Tại sao mình tự làm như thế?
I could be watching TV, I could be, you know, hanging out with my friends. Mình cái óc nó loạn sang đâu hết. You sit there and say, oh, what? Cái óc mình nó chạy loạn sang đâu. It's what's supposed to happen. Yes or no? Có phải như vậy hay là không? So he says, yes, it seems to be his case. It's not just his case, it's everyone's case. Okay, most of us, you know, me too. Okay, ngay thầy cũng vậy, nó dạy loạn sang ngầu ấy. That's called meditation, đó là thiền. What do you think? This is why, tại sao như vậy? Because meditation is patiently wait for it to go away. Thiền chỉ ngồi đợi, từ từ nó hết. That's meditation. The basis of meditation is to wait. Thiền nó ngồi mình đợi. You wonder what I'm thinking about, how much longer you wait, and it will die. Mình ngồi mình đợi tự động nó phải chết. That's meditation. Okay, that's called stopping. Gọi là chỉ. Biết chỉ quán không? You heard about trừ quán, stopping and contemplating. The first phase is stopping. Đầu tiên hết là ngừng lại. You stop your crazy mind, your monkey mind. Óc cái gì đó, óc hưu, óc bường của cái gì đó. Okay, mình ngồi tự động nó sẽ chết. It will stop. Óc cái gì chạy lăn tăng nó, tự động mình ngồi nó sẽ ngừng lại. It's a matter of time. Với thời gian tự động nó ngừng lại. Okay, you sit there and say, ngồi nhúc nhích. Because your mind is moving. Người nhúc nhích là tại cái óc cái gì nó đang nhúc nhích. Ngồi mình nhận xoay quay như thế, don't move, thì your mind moves less. Ngồi đó mà cái gì không bớt nhúc nhích thì cái óc mình nó bớt nhúc nhích luôn. Is that clear? There's no magic to it. Không có cái gì bí mật đâu. You have to be patient, learn to be more patient. Thiền và tập kiên nhẫn thôi. Ngồi cho mình, không có bỏ cuộc. You don't stop, you don't quit. Then the fun, the bliss comes later. Cái gì chịu làm như vậy thì sau này sẽ thấy sung sướng. Yes, Mark? It feels better, doesn't it? Just learning to patiently endure, it feels better, so much more quicker. Yes? The people who said, no, the pain is not for me, no, I don't like it, they will never discover that. Yes? Những người tới mà nói là đau chừng quá, tôi không bao giờ làm chuyện này đó, người đó không hiểu được, không khám phá được cái an lạc của cái tâm. The people who says, I'm not willing to go through this, will miss on the chance to discover how clear the mind becomes. Không chịu làm thì không thấy được cái óc mình nó trống, nó nhẹ hơn, lighter it becomes. Yes? Everyone. Mọi người, you meditate, the mind becomes lighter, óc thì nó nhẹ hơn. Except if you are not normal, which I would recommend seeing Mary Jo. Mọi người nào mà cảm thấy cái ngồi mà óc nó nặng hơn là nên gặp cô Mary Jo. Oh, by the way, we're gonna go to lunch very soon. Sắp tới giờ ăn trưa rồi. We all invited, of course. Mời quý vị đi dùng trưa. We started a new program where Mary Jo and Bosco have agreed, out of kindness their heart, to do private encouragement or support, they call it, something like that. If you wish, you know, and you say, especially Mary Jo said something very interesting. She says, I know a lot of people who when I first started, and they said, I'm not sure today, I don't feel good. Maybe we skip it,
we're not going to Saturday morning meditation class. You know, these people, I don't know, happen to any of you. Okay, me too. Last night I got up at 3 and said, do I really want to stay here? All those insane schedule. Talk to Mary Jo and see what she does to get her husband to drive every Saturday from San Diego to come here. Comes rain or shine, or sickness or pain. Feel richer. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? If not, let's go to lunch. Không thì mời quý vị đi dùng trưa. Thanks for coming again.